Một cái cây biến mất. Ngày 26 tháng 2 năm 2026, một bài đăng xuất hiện trên mạng. Nội dung chỉ xoay quanh một cái cây ở Hà Nam, Tín Dương. Một cây thông trong đồi Trà Mao Tiêm Tín Dương đã bị chặt. 3 năm trước, ngày 2 tháng 4 năm 2023, Vu Mông Lung từng đứng ở đó. Anh mặc vest sáng màu, ngẩng đầu nhắm mắt, hít gió xuân. Phía sau anh là cả một đồi trà xanh mướt. Chính giữa khung hình là một cây thông cao thẳng, vươn lên giữa nền trời. Bức ảnh ấy từng được xem là biểu tượng của sức sống. Đến ngày 22 tháng 2 năm 2026, một cư dân mạng quay lại vị trí cũ để chụp lại khung cảnh. Cây thông không còn nữa. Thay vào đó là một vật giống cột điện dựng lên giữa đồi. Bài đăng lập tức gây bão. Người đăng viết một câu khiến nhiều người rùng mình. Dù Mạnh Long đã chết, sao họ vẫn còn sợ hãi? Họ sợ điều gì? Vu Mông Lung đã không còn. Vậy rốt cuộc họ còn sợ điều gì? Một cái cây biến mất. Nhưng điều khiến người ta lạnh sống lưng không phải là cái cây, mà là ký ức. Khi dấu vết trở thành bằng chứng. Vu Mông Lung được nhắc đến trong bài đăng đó không phải ngẫu nhiên. Bởi từ khi anh rời đi vào tháng 9 năm 2025, mạng xã hội đã không thật sự yên. Theo lời kể lan truyền trong cộng đồng mạng, cơ quan chức năng đã nhanh chóng định khung nguyên nhân. Họ nói anh vô tình ngã từ trên cao xuống sau khi uống rượu, nhưng cách kết luận quá nhanh ấy không trấn an được công chúng. Nó lại khiến người ta đặt câu hỏi nhiều hơn. Những câu hỏi đó kéo theo một thứ khác. Làn sóng xóa dấu vết. Không lâu trước chuyện cây thông, người hâm mộ nói rằng một bức tường kỷ niệm ở An Huy đã bị tháo dỡ. Đó là nơi Vu Mông Lung từng giúp địa phương quảng bá ngành trồng rau củ niễng. Rồi đến một cây cầu nhỏ từng xuất hiện trong ảnh của anh cũng bị dỡ bỏ. Trong mắt một số người, đây không còn là những thay đổi tình cờ. Nó giống như một chuỗi hành động có chủ đích. Xóa từng hình ảnh, gỡ từng dấu tích, làm cho sự tồn tại của một con người trở nên mờ đi. Làn sóng nghi vấn và những đêm không ngủ. Tháng 9 năm 2025, tin Vu Mông Lung rời đi lan ra. Người hâm mộ bắt đầu hành động. Họ gọi điện, họ gửi thư, họ in ảnh Vu Mông Lung dán lên xe hơi. Họ phát video của anh trên màn hình điện tử ở trung tâm thương mại. Ở ngoài lãnh thổ Trung Quốc, một bản kiến nghị kêu gọi điều tra độc lập được lập ra. Số người ký tên tiến gần tới 770.000 người. Đó không còn là một nhóm nhỏ. Đó là một đám đông. Càng đông người quan tâm, áp lực càng lớn. Trước Tết, một số cư dân mạng cho biết họ bị mời làm việc. Có người kể rằng nửa đêm nhận được cuộc gọi. Đầu dây bên kia tự xưng là nhận chỉ đạo kiểm tra thông tin liên quan đến vụ việc. Họ hỏi người nghe có phải là fan của Vu Mông Lung hay không, có từng đăng bài hay không. Một người nói rằng phía gọi điện biết rõ địa chỉ và công ty nơi anh ta làm việc. Chi tiết đó khiến nhiều người lạnh sống lưng. Dù vậy, không phải ai cũng im lặng. Trong giới giải trí, vài người được cho là đã phát đi tín hiệu ẩn dụ. Nữ diễn viên Trần Hân Dư từng hợp tác trong Thanh Xuân Ném Bóng, đăng video chúc Tết. Cô cầm mô hình con cá và nói cá con ơi bơi thật nhanh, tự do bơi lội khắp mọi hướng. Phần bình luận tràn ngập 3 chữ Vu Mông Lung. Tại một chương trình đếm ngược năm mới của đài truyền hình Quảng Đông, một nhân vật khủng long nói bảo vệ Barbie là nhiệm vụ của tôi, một chú rồng nhỏ. Một diễn viên bên cạnh sửa lại này, đừng gọi tôi là rồng nhỏ hung dữ nữa, hãy gọi tôi là rồng nhỏ dễ thương. Đoạn video ấy cũng bị cư dân mạng liên hệ đến Vu Mông Lung. Cảm giác rằng trong tường không phải ai cũng đồng thuận lan rộng. Trong khi đó, một nam diễn viên khác là Phạm Thế Kỷ bị cư dân mạng chỉ trích. Phim Thanh Thanh Tử Câm của anh dự kiến phát sóng tại Đài Loan vào ngày 9 tháng 3. Người hâm mộ Vu Mông Lung tại Đài Loan gửi thư phản đối. Họ nói bất cứ ai có liên quan đều phải chịu trách nhiệm. Một đoạn video lan truyền cho thấy một giọng nói được cho là của Vu Mông Lung kêu: Phạm Tiểu Hoa cứu tôi không còn sức. Phạm Tiểu Hoa là biệt danh của Phạm Thế Kỷ. Đoạn video ấy chưa từng được xác thực, nhưng nó khiến cảm xúc bùng lên. Một vụ việc có thể kéo dài nhiều tháng. Nó cho thấy công chúng chưa buông bỏ. Và rồi câu chuyện không dừng lại ở đó. Gần đây, mạng xã hội lại lan truyền đoạn trò chuyện được cho là của vợ Hồ Ca, Hoàng Hy Ninh. Trong video, cô nói Hồ Ca trở nên bất thường. Anh ít nói. Anh mất ngủ. Anh sợ hãi. Tóc bạc nhanh. Hoàng Hy Ninh được mô tả là nói rằng anh giống một con chim giật mình bởi cây cung. Một con chim đã trúng tên, chỉ nghe tiếng dây cung cũng hoảng loạn. Sự trùng hợp khiến nhiều người nhớ đến Kiều Nhậm Lương. 9 năm trước,
anh cũng ra đi trong hoàn cảnh gây tranh cãi. Trước đó, anh được nói là luôn khóa cửa kỹ và sợ ở một mình. Ngày 22 tháng 2, một video của một linh môi tên Deborah xuất hiện trên mạng. Cô nói đã nhận được thông điệp từ Hoka qua linh hộp. Cô nhắc đến hợp đồng thương mại và một sự kiểm soát vô hình. Cô nói đến ngày 3 tháng 3, đêm trăng máu. Cô nói đến 17 người. Con số 17 lại xuất hiện. Những lời đó không được xác minh, nhưng chúng được chia sẻ rộng rãi. Tháng 2 năm 2025, trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Elle, Hoka từng nói với tôi, bước sang tuổi 40 đã là thời điểm đếm ngược đến cuối đời. Việc chuẩn bị sớm là rất cần thiết để tôi không bị bất ngờ khi khoảnh khắc đó thực sự đến. Một câu nói về sự chuẩn bị cho điều không lường trước. Khi những chi tiết rời rạc xếp cạnh nhau, người ta bắt đầu nhìn thấy một hình dạng. Có thể đó chỉ là bóng đổ của trí tưởng tượng, nhưng cũng có thể đó là phản ứng của một xã hội đã mất niềm tin. Khi ký ức không thể bị chặt hạ. Sau ngày 22 tháng 2 năm 2026, câu chuyện về cây thông không lắng xuống. Nó lan rộng hơn. Bài đăng về đồi trà Hà Nam được chia sẻ lại hàng nghìn lần. Những bức ảnh năm 2023 và năm 2026 được đặt cạnh nhau. Một bên là Vu Mông Lung nhắm mắt giữa nắng. Một bên là khoảng trống. Sự so sánh ấy tạo ra một hiệu ứng mạnh hơn bất kỳ lời buộc tội nào. Ở Đài Loan, kế hoạch phát sóng Thanh Thanh Tử Câm ngày 9 tháng 3 trở thành chủ đề tranh cãi. Thư phản đối được gửi đi. Tên Phạm Thế Kỳ bị nhắc lại nhiều lần. Với Hoka, những lời lan truyền về trạng thái tinh thần tạo ra một hiệu ứng khác. Một số người kêu gọi quan tâm nhiều hơn. Họ nói ánh nhìn của công chúng đôi khi là lớp bảo vệ duy nhất. Câu chuyện về âm dương kịch bản trong dự án Không nhường Giang Sơn của Dương Dương cũng được nhắc tới. Người hâm mộ nói anh bị đổi vai theo hướng bất lợi. Có tin đồn về việc dùng phiên bản kịch bản khác nhau. Những lời tố cáo về quan hệ và người chen ngang được đưa ra. Không có tài liệu chính thức xác nhận tất cả những chi tiết ấy. Nhưng cảm giác về một hệ thống vận hành phía sau ngày càng rõ rệt trong mắt nhiều người. Ở một hướng khác, hình ảnh Châu Kiệt rời bỏ hào quang để trồng lúa hữu cơ được nhắc lại. Kim Thành Vũ được nói là biến mất khỏi ánh đèn sân khấu. Trương Vĩnh Cương trở về Hà Nam làm nông. Mã Thiên Vũ khoe trứng gà và vườn rau thay vì trang phục cao cấp. Những lựa chọn ấy được nhìn nhận như một sự rút lui khỏi vòng xoáy. Từ một cái cây bị chặt, câu chuyện mở rộng thành một bức tranh lớn hơn. Một ngành công nghiệp hào nhoáng nhưng đầy áp lực. Một xã hội nơi thông tin không đầy đủ có thể tạo ra khoảng trống cho suy đoán. Và giữa tất cả, ký ức về Vu Mông Lung vẫn tồn tại. Khi ánh nhìn của công chúng trở thành ánh sáng. Từ đồi trà Hà Nam đến những cuộc gọi nửa đêm. Từ con số 17 lặp lại trong lời đồn đến 770.000 chữ ký kiến nghị. Từ đoạn video ẩn dụ của Trần Hân Dư đến hình ảnh Hoka được mô tả như một con chim giật mình bởi cây cung. Tất cả tạo nên một bức tranh nhiều lớp. Có lớp là sự kiện đã được công bố. Có lớp là tin đồn chưa được xác thực. Có lớp là cảm xúc tập thể khi niềm tin bị lung lay. Hồ sơ bi kịch không đưa ra phán quyết. Chỉ đặt lại những mốc thời gian. Chỉ sắp xếp các chi tiết theo trình tự. Để người xem tự suy nghĩ. Nếu bạn muốn theo dõi thêm những hồ sơ có thật, được kể lại theo trình tự và dữ kiện, hãy đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch. Hãy để lại bình luận của bạn về câu chuyện hôm nay. Quan điểm của bạn là một phần của bức tranh. Bởi đôi khi, thứ khiến một hệ thống lo lắng không phải là một cái cây, mà là ký ức của những người vẫn còn nhớ.